Biến đổi khí hậu đang đặt ra nhiều thách thức đối với sản xuất nông nghiệp và sinh kế của người dân Quảng Trị. Thích ứng không chỉ cần nguồn lực mà còn cần những ý tưởng mới, những giải pháp phù hợp với điều kiện thực tế của từng địa phương. Từ mong muốn đó, cuộc thi sáng tạo khoa học kỹ thuật trong phát triển kinh tế nông nghiệp thích ứng với biến đổi khí hậu tỉnh Quảng Trị được tổ chức nhằm tìm kiếm, kết nối và lan tỏa những sáng kiến có khả năng tạo nên sự thay đổi. Cuộc thi được triển khai theo nguyên tắc công khai, minh bạch và khách quan, thu hút sự tham gia của nhiều tổ chức, hợp tác xã, doanh nghiệp, nhóm cộng đồng và cá nhân trên địa bàn tỉnh. Không chỉ là một cuộc thi, đây còn là diễn đàn để những ý tưởng đổi mới được chia sẻ, hoàn thiện và kết nối với các cơ hội phát triển trong tương lai. Trong suốt quá trình cuộc thi, các sáng kiến nhận được sự đồng hành của tổ tư vấn thông qua các chuyến khảo sát thực tế, trao đổi trực tiếp và góp ý chuyên môn. Chính quá trình này đã giúp nhiều ý tưởng được bổ sung, hoàn thiện và chứng minh rõ hơn giá trị của mình. Các giải pháp hướng đến sử dụng hiệu quả tài nguyên, nâng cao sinh kế, giảm thiểu rủi ro khí hậu và tạo nền tảng cho phát triển nông nghiệp bền vững. Điểm chung của các sáng kiến là tính sáng tạo, cơ sở khoa học, khả năng ứng dụng và phù hợp với điều kiện của địa phương. Ecoenzyme gọi là vỏ quả lên men và có nhiều ứng dụng trong nông nghiệp, trong môi trường. Tôi thấy rằng là mỗi ngày như vậy lượng rác thải, phụ phẩm nông nghiệp, phụ phẩm thủy sản có thể lên từ 300 đến 400 kg trên một chợ. Trạm xử lý nước thải Đức Ninh với công suất thiết kế là 10.000 mét khối ngày đêm. Nếu không được sử dụng đúng thì nó là tiếp tục là đổ bỏ. Nếu như được sử dụng thì sẽ là tiết kiệm được 30 đến 40% cái lượng phân bón hóa học. Đồng thời là đem vào cái nguồn nước tưới cho hệ thống cây xanh đường phố. Rác của quá trình này là nguồn nguyên liệu quá trình khác. Nói cụ thể hơn, rác cũng là cái tài nguyên. Hai sáng kiến này tiết kiệm về chi phí vận chuyển, tiết kiệm về nguồn nước và tạo thêm thu nhập cho người lao động. Năm gần đây là ốc bươu vàng nó phát triển rất là nhiều. Những cái chân ruộng mà sản xuất thông thường thì người ta phải dùng cái thuốc bảo vệ thực vật để mà diệt ốc bươu vàng. Qua thực tiễn thì thấy ốc bươu vàng nó chứa một cái lượng đạm rất là nhiều so với cá, cho nên nảy ra cái ý tưởng là dùng ốc bươu vàng sản xuất ra cái loài vi sinh phục vụ lại cho cây lúa phát triển. Cái việc mà bắt ong bươu vàng để chế biến thành cái sản phẩm vi sinh mà bón cho cây lúa theo cái quy trình của hợp tác xã hiện nay là rất là đúng với cái phương hướng của hợp tác xã, với cái xu thế phát triển nông nghiệp hiện tại là biến cái thiệt hại do ốc bươu vàng gây ra trở thành cái lợi ích cho người nông dân sử dụng các cái chế phẩm đó để mà phun cho cây lúa, thì không những đem đến cái lợi ích về kinh tế, về thu nhập cho bà con thành viên hợp tác xã mà đem đến một cái môi trường rất là thân thiện đối với người sản xuất và cộng đồng người tiêu dùng. Chúng tôi mang đến một cái giải pháp đó là ứng dụng hệ thống năng lượng mặt trời trong quá trình sản xuất bột tươi sấy khô. Quy trình sấy là một trong những quy trình quan trọng quyết định đến cái chất lượng sản phẩm, và cái quy trình này thì cũng là tốn nhiều năng lượng nhất và đòi hỏi phải tính liên tục ổn định. Quy trình sấy của chúng tôi là 50 tiếng, một lượng tiêu thụ điện khá là lớn, và đặc biệt thì ở khu vực Triệu Cơ Quảng Trị là một trong những nơi có bức xạ nhiệt là rất lớn, rất là phù hợp với triển khai cái việc là ứng dụng năng lượng mặt trời. Chúng tôi hầu như là đều giữ nguyên với cái quy trình truyền thống và chúng tôi áp dụng những cái công nghệ mới hiện đại để đảm bảo tối ưu sản xuất, an toàn vệ sinh thực phẩm và mang đến một cái chất lượng tốt nhất cho khách hàng. Về hiệu quả môi trường thì mình là sử dụng năng lượng sạch tạo từ mặt trời, qua đó thì mình giảm phát thải được CO2. Ý tưởng của chúng tôi sẽ làm những cái nhà màng để phát triển được cái cây giống, và khi phát triển được cái cây giống rồi thì hợp tác xã chúng tôi sẽ làm được những cái vườn nguyên liệu rộng lớn hơn. Và hiện tại bây giờ hợp tác xã đã trồng được 160 ha, nhưng mà phát triển của hợp tác xã thì không dừng lại ở đó, mà chúng tôi đang còn cần để phát triển được 500 ha. Chúng tôi phát triển được cái vùng nguyên liệu và tinh dầu là một cái cách đồng nhất, và cái chất lượng dược tính của tinh dầu là cao hơn. Hợp tác xã có 7 thành viên, lao động chính thức là 13 người. Hợp tác xã đã nộp bảo hiểm, mà lao động thời vụ thì có khi là 25 hoặc là 30 người. Dự thi được cái bài thi này thì hợp tác xã sẽ tạo được rất là nhiều cái công ăn việc làm cho bà con ở địa phương, nhất là những cái hộ nghèo, hộ cận nghèo và những cái phụ nữ là yếu thế, phát triển được cái kinh tế, là thay thế được sắn cây keo kém hiệu quả. Trên thị trường thì chủ yếu là lâu nay là mình có sử dụng trà ở hoa sen, nhưng mà đang ở dạng là cấp đông, cho nên là khi mà bảo quản thì phải bảo quản tủ đông và vận chuyển thì khó khăn, cho nên mình nảy ra ý tưởng là dùng công nghệ sấy thăng hoa, tức là sấy khô cái sản phẩm trà ở hoa sen này để có thể bảo quản lâu và vận chuyển đi dễ dàng hơn.
Mình lựa chọn cái trà Thái Nguyên và được chuẩn ô cốp 5 sao để mà ướp cùng với những bông sen tươi mình thu hoạch. Khi mà cái sản phẩm này kết hợp và được công nghệ sấy thăng hóa thì cái giá trị của nó tăng cao thêm gấp nhiều lần so với sản phẩm bán thông thường, đem lại cái nguồn thu nhập cao cho bà con khi tham gia liên kết trồng sen trong hợp tác xã và tạo cái công ăn việc làm cũng như thu nhập ổn định cho bà con hơn. Hợp tác xã cũng liên kết thêm nhiều hộ gia đình và cũng sẽ kết nạp các hộ gia đình đó để vào thành viên của hợp tác xã, cũng như là mở rộng cái diện tích sản xuất lên để tăng cái sản lượng. Có một số các cái bất lợi về thời tiết ở cái vùng này, thì một năm thường có 2 cái đợt lũ, chúng tôi phải cho thu hoạch trước. Khi đó thì kích cỡ chưa được như mong muốn thì hợp tác xã mới có một cái ý tưởng, đó là duy trì cái con tôm ở trên chính cái phá trong mùa lũ, nuôi tôm càng xanh vượt lũ. Mô hình này sẽ duy trì được cái lượng tôm bán ra thị trường. Những cái hồ nuôi của hợp tác xã thì cũng đã cải thiện được cái cuộc sống từ cái thu hoạch từ cái con tôm này. Trong đó thì cũng có một số hồ là thuộc cái đối tượng dễ bị tổn thương bởi thiên tai. Thành viên chính thức thì có 7 thành viên và thành viên liên kết thì có 96 thành viên tham gia hợp tác xã Lộc Phát. Khi mà đã vào hợp tác xã thì người ta sẽ có một cái sự quản lý của hợp tác xã, quản lý về diện tích, quản lý về quy trình, quản lý về cái cách làm, thậm chí là có sự hỗ trợ lẫn nhau giữa các cái thành viên của hợp tác xã để cái quá trình nuôi người ta cũng gặp nhiều cái thuận lợi hơn và tiếp cận được cái khoa học kỹ thuật tốt hơn. Thu cây sa sâm biển vào thì bây giờ có một vì nhập vào đường xa, cây sa sâm mà được để nguyên vẹn để gửi vào thành phố Hồ Chí Minh thì rất khó khăn. Nên như vậy bây giờ có cuộc thi được khẳng là để bảo quản lần được thì tốt hơn. Đấy là tôi nghĩ rằng là một cái loan tỏa rất rộng. Sau này không phải cái vùng biển ở bên Hải nữa, không mà vùng biển các tỉnh lân cận khác nữa. Cái này thứ nhất nó dễ trồng, thì lấy ở cát về thì nó khô. Bây giờ mình vào mình tưới nước và bỏ phân nữa thì sự sống của nó là rất cao. Tôi có một ý tưởng rằng thôi mình để sau này cũng tập huấn cho bà con trồng, cách chăm sóc. Sau này tôi có một cái vùng cấp giống cho bà con để thu mua lại toàn bộ, tăng thêm thu nhập cho bà con, chủ yếu là phụ nữ. Mỗi hồ sơ đều được xem xét, đánh giá trên hệ thống tiêu chí rõ ràng nhằm bảo đảm tính chính xác, công bằng và khách quan. Hội đồng lựa chọn những giải pháp có giá trị khoa học, kinh tế, xã hội và môi trường nổi bật, đồng thời có tiềm năng tiếp tục hỗ trợ để ứng dụng và nhân rộng trong thực tiễn. Mỗi sáng kiến tham gia cuộc thi là một bước tiến nhỏ, nhưng khi được kết nối và lan tỏa sẽ góp phần tạo nên những thay đổi lớn cho nông nghiệp Quảng Trị. Cuộc thi không chỉ tìm kiếm những ý tưởng xuất sắc mà còn mở ra cơ hội để các giải pháp thích ứng với biến đổi khí hậu tiếp tục được hoàn thiện, ứng dụng và nhân rộng vì một nền nông nghiệp xanh, bền vững và có khả năng chống chịu cao.